Nữ doanh nhân Lê Thu Hằng luôn nỗ lực mang lại những giá trị tốt đẹp cho cộng đồng. Trong công việc, chúng ta hay đề cập tới sáng tạo và tư duy, nhưng làm thế nào để vươn tới đỉnh cao của hai từ này lại là một câu hỏi lớn. Với doanh nhân Lê Thu Hằng, cách duy nhất để thực hiện là nghĩ thật, làm thật. Được biết, doanh nhân Lê Thu Hằng hiện là giám đốc công ty cổ phần dịch thuật, đào tạo và du lịch Việt Nam. Chị tốt nghiệp trường Đại học Thương mại, sau khi ra trường có 10 năm làm việc tại cơ quan nhà nước. Khi lập gia đình và sinh con, chị không thể đi làm xa. Nhưng với mong muốn được tự chủ kinh tế, chị đã tự làm riêng và bắt đầu lập nghiệp bằng quán photo, đánh máy tính. Chị tâm sự, đầu tiên chỉ là đánh máy tiếng Việt. Mỗi ngày tôi có thể đánh máy 100 trang bằng việc sử dụng phím tắt, mà giờ ít ai biết đến. Rồi đánh máy tiếng Anh, Nga, Pháp và tiếng Nhật, Trung, Hàn. Đánh máy được những ngôn ngữ này tôi đã phải học như học một người học ngoại ngữ thực sự mới đánh máy được. Từ những việc làm thường xuyên và hàng ngày như vậy, chị đã từng bước bén duyên với nghề ngôn ngữ. Khởi đầu của chị là dịch thuật, rồi đến phiên dịch, dạy tiếng Việt cho người nước ngoài. Với mong muốn đẩy mạnh và phát triển kinh doanh hơn nữa, cùng suy nghĩ cần làm dịch vụ dịch thuật, phiên dịch cho các doanh nghiệp mới làm ăn lớn được, chị đã quyết tâm theo đuổi đam mê và mục tiêu của mình. Nhưng không có con đường nào bằng phẳng hay trải hoa hồng. Vì muốn giữ uy tín với khách hàng, chị đã chấp nhận thua lỗ và từng phải đi mua hóa đơn VAT với mức 40% để giữ chân khách hàng. Năm 2005, nhà nước phát động phong trào khuyến khích các thành phần kinh tế mở doanh nghiệp. Chị đã nhanh chóng nắm bắt và tận dụng cơ hội, mở ngay doanh nghiệp với ngành nghề dịch thuật, phiên dịch. Đến năm 2006, chị lại một lần nữa bén duyên với nghề dạy tiếng Việt cho người nước ngoài. Ngay từ khi mở trung tâm ngoại ngữ HACO, thật may mắn trung tâm của chị đã ký được những hợp đồng lớn dạy tiếng Việt với Bộ Công an, Quân đội và từng bước tạo dựng vị thế lẫn uy tín trên thương trường. 10 năm dạy tiếng Việt cho Bộ Công an, Quân đội, khối các khu công nghiệp FDI, HACO đã đứng trong top trung tâm dạy tiếng Việt cho người nước ngoài nổi tiếng vào những năm 2006, 2017 và vinh dự được Đài Truyền hình Việt Nam đến quay video phát trên kênh VT4. Người Việt Nam tại nước ngoài học tiếng Việt. Điều đặc biệt, trong 20 năm đồng hành cùng doanh nghiệp, HACO đã xây dựng được hệ thống thương hiệu mạnh trong nước và quốc tế. Qua bao nhiêu thăng trầm, nghề ngôn ngữ vẫn đi theo doanh nhân Lê Thu Hằng, nuôi cả doanh nghiệp phát triển bền bỉ. Khát vọng đi tới thành công. Đến năm 2019, sau bao năm vật lộn với cuộc sống, chị đã ý thức một điều, đó là nghề chọn người. 2 năm Covid-19, nhờ vào hệ thống thương hiệu mạnh, HACO đã không bị ảnh hưởng nhiều dù dịch bệnh kéo dài. May mắn khi doanh nghiệp bật tăng doanh số 200%. Khi đó chị mới nhận rõ giá trị của thương hiệu thực sự quan trọng đối với kinh doanh, không những là offline mà còn vô cùng quan trọng đối với kinh doanh online toàn quốc và toàn cầu. Khi tạo dựng được uy tín thương hiệu nổi bật trong ngành, đứng đầu thị trường, chắc chắn sẽ thành công trong lĩnh vực mình theo đuổi. Mặc dù hiện có nhiều thách thức, luôn phải đổi mới, công nghệ 4.0, trí tuệ AI, đối thủ cạnh tranh, nhưng theo chị nghĩ cái gì cũng có giải pháp. Chị luôn hiểu rõ bất kỳ ai, bất kỳ doanh nghiệp nào khi đã làm kinh doanh thì đều sẽ có những khó khăn và áp lực riêng. Đối với cá nhân, doanh nghiệp của chị với mục tiêu doanh thu đặt ra 1 tỷ một tháng, đi kèm theo đó là một loạt các thách thức và khó khăn phải vượt qua như làm sao để dẫn đầu thị trường trong lĩnh vực kinh doanh ngôn ngữ thông qua các phương tiện truyền thông, các giải pháp marketing, xây dựng website, YouTube, dẫn đầu thị trường, truyền thông trên các mạng xã hội như Facebook, Zalo, TikTok. Bằng những kinh nghiệm thực chiến của mình, chị Hằng nhắn nhủ, chúng ta muốn khởi nghiệp trong lĩnh vực kinh doanh ngôn ngữ thì trước tiên phải có khát khao kinh doanh trong chính lĩnh vực mình yêu thích. Chị khẳng định yếu tố quyết định thành công chính là chọn nghề đúng xu hướng, có khả năng tạo ra lợi nhuận cao, đặt ra mục tiêu và kiên trì theo đuổi. Cùng mục tiêu hạnh phúc trọn vẹn trong cuộc sống. Tình yêu, hạnh phúc, giàu sang cùng tiêu chí thành công không đánh đổi gia đình. Chị Hằng luôn tâm niệm 3 điều sau. Thứ nhất, thuận vợ, thuận chồng tát biển Đông cũng cạn. Sự hòa hợp giữa hai vợ chồng là sức mạnh vô biên để hướng tới thành công. Thứ hai, bạn hãy là chủ doanh nghiệp đích thực, chứ không làm khổ chủ. Điều hành doanh nghiệp cần có hệ thống thương hiệu, hệ thống quản trị, nâng cao năng lực lãnh đạo để chuyển giao cho các vị trí chủ chốt trong doanh nghiệp. Thứ ba, cần xác định được giá trị ưu tiên. Xác định chân dung bạn mong muốn, đạt được bánh xe cuộc đời để cân bằng cuộc sống. Kinh doanh và đầu tư là để có sự giàu sang nhưng không đánh mất tình yêu và hạnh phúc gia đình. Trong thời gian tới, HACO vẫn tiếp tục với 3 lĩnh vực: dịch thuật, dạy tiếng Việt cho người nước ngoài, đào tạo biên phiên dịch chất lượng cao. Với mục tiêu HACO trong thời gian 3 đến 5 năm sẽ là doanh nghiệp số 1 về ngành ngôn ngữ trên thị trường, tiếp tục khẳng định thương hiệu mạnh trong nước và quốc tế. Các thành tích mà HACO đã vinh dự được Đảng, Nhà nước, các đoàn thể trao tặng: thương hiệu doanh nghiệp quốc gia 1000 năm Thăng Long 2010, 2012,
Top 100 thương hiệu nhãn hiệu uy tín 2013. Thương hiệu hàng đầu Top Brands, thương hiệu vàng 3 năm liền 2014, 2015, 2016. Thương hiệu mạnh ASEAN 2017, 2018, 2019. Thương hiệu sản phẩm vàng dịch vụ vàng 2020. Thương hiệu tiêu biểu ASEAN Hợp tác Quốc tế 2021. Thương hiệu Top 10 châu Á Thái Bình Dương 2022. Thương hiệu Top 10 ASEAN 2023. Chứng chỉ ISO 9001 2008 đạt quy trình chất lượng Nhật Bản. Đồng hành cùng cộng đồng doanh nghiệp quốc tế BNI lớn nhất trên thế giới. Nếu bạn cần tìm địa chỉ dạy tiếng Việt cho người nước ngoài uy tín, chất lượng, giá tốt, hãy liên hệ ngay với Dịch thuật Haco theo số hotline 0983 820 520 sẽ được tư vấn cụ thể.